Hello everyone, Miss Lynn is here and welcome back to another lesson of Friends Global 12. Cô Linh chào mừng tất cả các em đã quay lại với một bài học nữa của chương trình tiếng Anh lớp 12 Friends Global. Today we are going to explore Unit 4, Holidays and Tourism, with Lesson A, Vocabulary on page 48. Hôm nay chúng ta sẽ cùng nhau qua Unit 4, Holidays and Tourism, với bài A, từ vựng ở trang 48, Getting Away from It All. Alright, let's warm up a little bit. Take a look at exercise 1, speaking. Tell your partner about a memorable holiday you went on. Remember, you should mention where you went, how you got there, where you stayed, what you did, who you went with, and what the weather was like. Bây giờ chúng ta hãy cùng nhau khởi động bằng cách kể cho bạn mình nghe về một chuyến đi đáng nhớ của mình ha. Và các em nhớ là hãy đề cập tới những điểm sau đây, đó là mình đi đâu, làm gì, đi với ai, đi như thế nào, thời tiết như thế nào và mình đã làm gì ở cái nơi đó. Okay. Now let's listen to the example. Last summer, my whole family went to the beach by car. The weather was perfectly sunny. We built sandcastles and swam in the ocean waves. In the evenings, we roasted marshmallows over a fire and tell stories. All in all, it was an unforgettable experience. How about your memorable holiday? Alright, if you want further challenge, let's take a look at this task. Describe your dream holiday. Bây giờ nếu các em muốn thử thách hơn một chút xíu nữa, mình cùng nhau làm bài tập này. Đó là tả về một chuyến du lịch mơ ước của mình. Is my dream holiday. Let's listen to it. My dream holiday would be a peaceful escape to the Maldives, staying in an overwater bungalow. I would spend the day snorkeling among colorful coral reefs, relaxing on crystal clear water beaches, and enjoying stunning sunsets. Sounds like a perfect getaway, right? Now let's move on to the vocabulary in this lesson. The first one, B&B. B&B. It means bed and breakfast, a service that provides a room to sleep in and a meal the next morning in private houses and small hotels. Như vậy B&B là một dịch vụ mà họ sẽ cung cấp cho chúng ta một chỗ ngủ và bữa sáng. Okay. We have Broaden. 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 That means to become wider, mở rộng. Caravan. Caravan. Caravan is this type of vehicle, the one that we can live in or travel in, especially for holidays, that contains beds and cooking equipment and can be pulled by a car. Như vậy caravan mình có thể hiểu là xe móc hoặc là nhà lưu động. Couchsurfing. Couchsurfing. Couch surfing is the practice of traveling around and staying for free with people you do not know, who advertise their homes on the internet. Vậy couch surfing có nghĩa là hình thức du lịch ngủ nhờ. Mình sẽ tìm kiếm một cái người nào đó ở trên mạng và mình xin ngủ nhờ lại nhà người ta. Cruise. Cruise. Cruise is this a journey by ship or boat visiting different places, especially as a holiday. Như vậy là du thuyền, du lịch bằng thuyền, đúng không nào? Du thuyền. Dingy. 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 Các em nhớ âm chờ ha. Dingy. Look at this picture. How is it? It is dingy. That means dark and dirty. Tối tăm sập sệ. House swap. House swap. House what?
So this one, when you swap houses, so that means a temporary exchange of homes, đổi nhà, right? Pamper, pamper. Pamper. To take care of somebody very well and make them feel as comfortable as possible. Vậy pamper là cưng chiều. Self-catering apartment, self-catering apartment. Self-catering apartment. That means a set of rooms where you are provided with the facilities to prepare and cook your own meals. Như vậy là căn hộ tự phục vụ. Chúng ta sẽ ở cái căn hộ đó và có đầy đủ phương tiện bếp núc đồ cho mình tự nấu ăn. Soak up, soak up. Soak up. To take in and hold liquid. Vậy mình có cái nghĩa đó là hấp thụ. Tuy nhiên mình có một cái nghĩa bóng có thể hiểu đó là đắm chìm trong một cái gì đó. Timeshare apartment. Timeshare apartment. A set of rooms used for a holiday which several people arrange to own as a holiday home together and use it at a different time of the year. Như vậy, timeshare apartment mình có thể hiểu là một cái căn hộ đó mà người ta sẽ chia sẻ cái thời gian nghỉ dưỡng khác nhau. Vibrant, vibrant. Vibrant. Full of life and energy. Vibrant. Sống động, tràn đầy năng lượng. Now, here's the summary of the words we have just talked about. Bây giờ các em hãy cùng nhau nhìn lại cái bảng tổng hợp những từ vựng mà cô và các em vừa mới tìm hiểu ha. Mình có B&B, broaden, caravan, couchsurfing, cruise, dingy, house swap, pamper, self-catering apartment, soak up, timeshare apartment và vibrant. Well done, everyone. Now let's move on to exercise 2. Make two lists of the words below, dividing them into holidays and accommodation. Bây giờ chúng ta hãy cùng nhìn sang bài tập số 2. Chúng ta hãy làm ra chia những từ vựng này thành hai cột khác nhau. Một cột để nói về holidays, kỳ nghỉ, và một cột để nói về accommodation, nơi ở. Holidays and holiday accommodation. Adventure holiday. B&B. Backpacking. Beach holiday. Beach house. Cabin. Camper van. Camping. Campsite. Caravan. City break. Cottage. Couch surfing. Cruise. Cycling holiday. Ecotourism. Guest house. Holiday camp. Holiday home. Hotel. Houseboat. House swap. Package holiday. Self-catering apartment. Tent. Timeshare apartment. Villa. Volunteering. Winter sports holiday. Youth hostel. Now for the holidays, we have adventure holiday, package holiday, backpacking, camping, beach holiday, city break, couch surfing, house swap, cruise, cycling holiday, ecotourism, volunteering and winter sports holiday. Như vậy, các kỳ nghỉ thì chúng ta có những cái loại hình như là kỳ nghỉ mang tính phiêu lưu mạo hiểm, kỳ nghỉ trọn gói, du lịch bụi, cắm trại, kỳ nghỉ ở biển, hoặc là du lịch ở trong thành phố, hình thức du lịch tự túc ở nhờ, chuyển đổi nhà, du thuyền, đạp xe đạp, hoặc là du lịch sinh thái, hoặc là mình có thể làm tình nguyện viên, cũng như là du lịch với những cái trò chơi thể thao mùa đông. And holiday accommodation, we have hotel, B&B, guest house, youth hostel, beach house, cabin, camper van, caravan, campsite, holiday camp, tent, holiday home, houseboat, self-catering, timeshare apartment, villa and cottage.
và những từ còn lại sẽ nằm trong nhóm nơi ở. Now, exercise 3. Use the words in exercise 2 to describe the photos. There are 3 photos for you to describe. Bây giờ mình sẽ cùng nhau sử dụng những từ vựng ở bài tập số 2 để mô tả những bức hình trong bài tập số 3 ha. Now, for the first photo. In photo A, there is a beautiful beach house with a roof made of grass or leaves. The house is on the beach, right in front of the sea. In photo B, there are some young people on a cycling holiday. They have stopped at a river bank. In photo C, there are some large tents and camper vans at a camping site. Alright, exercise 4. Complete the holiday activities with the verbs below. Now, I'll give you 2 minutes to complete the verb phrases. Okay? Pause the video clip, do it, and then come back here for the answers. Bây giờ ở bài tập số 4 chúng ta hãy cùng nhau hoàn tất những cái cụm động từ để chỉ về các hoạt động du lịch, các hoạt động nghỉ dưỡng ha. Các em hãy dừng video clip lại cỡ 2 phút để làm bài tập này, sau đó quay lại đây check đáp án cùng với cô ha. So number 1, see the sights, ngắm cảnh. 2, take it easy, là thư giãn đi, thoải mái đi. 3, eat out in a restaurant, đi ăn ở nhà hàng. 4, get away from it all, là rời xa mọi thứ thường nhật để mình có thể thư giãn, lấy lại tinh thần. 5, broaden your horizon, là mở mang tầm mắt. 6, have new experiences, là có thêm nhiều trải nghiệm mới. 7, soak up the sun, là tận hưởng ánh nắng mặt trời. Ví dụ mình ở một cái nơi mà lúc nào không khí nó cũng lạnh, thì bây giờ mình thích soak up the sun. Number 8, try local food, là thử đồ ăn địa phương. 9, be physically active, năng động. 10, pamper yourself at a spa, là nuông chiều bản thân ở một cái spa. Hang out with your friends, đi chơi với bạn bè. Enjoy the night life, là tận hưởng cái cuộc sống không khí về đêm. Meet people, gặp gỡ mọi người. Và recharge batteries, là lấy lại năng lượng. Holiday activities. B. Broaden. Eat. Enjoy. Get away. Hang out. Have. Meet. Pamper. Recharge. See. Soak up. Take. Try. Alright, exercise 5. Complete the holiday finder with words from exercises 2 and 4. Bây giờ mình sẽ cùng nhau hoàn tất cái holiday finder này với những từ vựng ở bài tập số 2 và bài tập số 4 ha. Now number 1, we have fancy soaking up the sun. And do you want to be physically active? Then rent a beach house. Seeing the sights. Number 5, preserve it on a holiday. Then we have ecotourism. And number 6, we have self-catering apartment, because cook for yourself. Mình tự nấu thì mình sẽ có self-catering apartment. Number 7, dry food, như vậy sẽ là local. Number 8, help people by going on. Help people, như vậy sẽ là volunteering. Number 9, which includes the hotel and flight, bao gồm cả khách sạn lẫn vé máy bay, thì như vậy mình sẽ có package holiday, kỳ nghỉ trọn gói, đúng không? Number 10, try a. In Rome, một thành phố, thì mình sẽ có city break. 11, mình có take a and visit the ports. The ports, như vậy mình sẽ sử dụng chữ cruise, du thuyền, đúng không nào?
Number 12. Sleep on sofas around the world. Ngủ nhờ trên ghế sofa thì nó sẽ là couch surfing. Well done. Now let's move on to the vocabulary builder. Holiday idioms on page 110. Bây giờ mình sẽ qua những cái thành ngữ liên quan tới kỳ nghỉ ha. Các em hãy mở ra trang 110. Bài tập số 1. Check the meaning of the idioms below, then complete the sentences in the correct form. Mình có everything but the kitchen sink là tất cả đều có thể mang đi được. Have a well of time là có một cái khoảng thời gian tuyệt vời. Home from home là thoải mái như ở nhà. In the middle of nowhere là ở một cái nơi mà chẳng ai biết. Just what the doctor ordered. Mình có thể hiểu là đúng những cái thứ mình đang cần. Make a nice change là có một sự thay đổi dễ chịu. Recharge one's batteries là lấy lại năng lượng. Và short break là một cái kỳ nghỉ ngắn. Number 1. Do you have a good holiday with your friends? Well, it was brilliant. Thanks. We had a well of time. Nhớ cho cô là chia thì ha. Mình có did you have quá khứ cho nên sẽ là had. Wow, that's a lot of luggage. It looks like you've packed. Wow, quá trời hành lý luôn. Nhìn như là bạn mang cả nhà đi luôn đúng không? Thì mình sẽ có everything but the kitchen sink. I feel great. Our holiday was fantastic. Good food, good weather. So it was just what the doctor ordered. Coi như là đúng những thứ mình cần. Mọi thứ rất là chuẩn luôn. Chuẩn không cần chỉnh. Number 4. We stayed in a great apartment that was really comfortable. And it had everything we needed. So it was a real home from home. Cái căn hộ đó rất là ok, rất thoải mái. Có mọi thứ mình cần. Thì mình cảm thấy như là ở nhà. Number 5. I've booked a relaxing holiday in a spa hotel so that I can recharge my batteries before work starts again. Vậy là mình tận hưởng ở spa, ở cái khách sạn để mình có thể lấy lại năng lượng trước khi công việc nó ập tới lần nữa. Number 6. They're renting a cottage in the middle of nowhere. The nearest village is 30 kilometers away. Thuê một cái cottage mà nó ở một cái nơi chẳng ai biết hết. Bởi vì cái làng gần nhất là 30 cây. I'm not around at the end of the week. We are taking a short break and going to Paris for a few days. Cuối tuần tôi sẽ không có ở đây. Tôi sẽ đi nghỉ ngắn ngày ở Paris. We usually go to France on holiday, but this year we are going to make a nice change. Mỗi năm thì đi Pháp, đi nghỉ, nhưng mà năm nay thì sẽ có cái sự thay đổi nhỏ. Now let's go back to exercise 6. Work in pairs. Answer the questions in the holiday finder and find the best holiday for you. Do you agree with the choice? Như vậy bây giờ chúng ta sẽ quay lại cái bài tập số 6. Mình hãy cùng nhau trả lời câu hỏi cho cái holiday finder và tìm xem đâu là cái loại hình du lịch phù hợp với mình. Và sau đó các em hãy thử nhìn lại xem là mình có đồng ý với cái sự lựa chọn đó hay không. Cooking in a self-catering apartment is recommended to me. I completely agree with that option. Alright, how about you? Now let's move on to exercise 7 with the adjectives to describe places. Bây giờ chúng ta sẽ cùng nhau sang bài 7 với những tính từ để mô tả nơi chốn. Check the meaning of these adjectives. Describing places. Breathtaking. Commercialized. Dingy. Dull. Inaccessible. Overcrowded. Remote. Unique. Unspoilt. Vibrant. Như vậy chúng ta có breathtaking là đẹp đến nao lòng, nức lòng. Rất là đẹp. Commercialized là có tính thương mại. Dingy như hồi nãy mình đã nói là tối tăm, bẩn thỉu. Dull là buồn chán, tẻ nhạt. Inaccessible là khó có thể tiếp cận được hoặc là không có thể đi tới được. Overcrowded là quá đông.
Remote là xa xôi hẻo lánh. Unique là đặc biệt, độc lạ. Unspoiled, một cái nơi mà nó unspoiled thì nó có cái vẻ đẹp hoang sơ bình dị, nó nguyên sơ, chưa có bị khai thác nhiều. Vibrant là sống động. Now let's take a look at the photos in exercise 2 again. Can you match any of the adjectives with the photos? Bây giờ mình sẽ nối những cái tính từ vừa rồi với lại những cái hình ở bài tập số 2 ha. Picture A, we can use breathtaking, remote, unique, and unspoiled. Picture B, we can use remote and unspoiled. And for C, commercialized, right? Now, exercise 8. Listen to 3 dialogues about different holidays. Use adjectives from exercise 7 to describe each holiday destination. Bây giờ chúng ta sẽ cùng nhau nghe 3 đoạn hội thoại nói về 3 cái kỳ nghỉ khác nhau. Và hãy sử dụng những tính từ ở bài tập số 7 để mô tả những cái địa điểm du lịch này ha. Unit 4, Lesson 4A, Exercises 8 and 9. 1. If only we were already on holiday. Well, there are only a few weeks to go. Have you checked out the route? Yes. Most of it's along country paths, so we won't have to deal with traffic very often. In fact, there are very few real roads that cross the area. If you wanted to escape from the world, this would be a great place to live because it's really difficult to get to. 2. What are your plans for this summer? My best friend and I have decided to help the National Trust. Really? That sounds more like hard work than a holiday. Well, it depends on what you understand by the word holiday. I love visiting historic buildings, and the National Trust looks after them, and they organise youth discovery holidays for young adults. So, where are you going, and what are you doing? We're going to help do some conservation work at Lindisfarne Castle. It's on a small island just off the northeast coast of England, and the views are spectacular. A castle? If I spent a few nights there, I'd be worried about meeting ghosts wandering around at night. I hope we don't, because you can't get off the island at times because of storms. 3. So what was it like? Disappointing, to be honest. I was expecting a quiet seaside resort, but there were loads of people everywhere. Was there any nightlife? There was too much. The town was full of clubs, bars and restaurants, and the only shops were selling souvenirs. It sounds awful. I'm glad I spoke to you because we were thinking of going there. Well, I wouldn't go if you want to relax. Instead of relaxing, we came back feeling stressed. Alright, so for the first holiday, it is remote, right? And for the second one, we use breathtaking and inaccessible. And number 3, it is overcrowded and commercialized. Well done. Alright, let's turn to grammar instead of vocabulary. Take a look at exercise 9, the recycle box. Bây giờ chúng ta sẽ cùng nhau nhìn sang một chút xíu để ôn về ngữ pháp thay vì từ vựng ha. Bài tập số 9, second conditional, I wish and if only. We use the second conditional to talk about an imaginary situation and its results. Như vậy chúng ta sử dụng câu điều kiện loại 2 để mô tả một cái tình huống không có thật và cái kết quả của nó. If we saved our money, we could go traveling around the world. And then we use I wish or if only with the past perfect to say that we want a present situation to be different. Như vậy mình sử dụng I wish hoặc if only với lại thì quá khứ hoàn thành để chỉ một cái sự việc ở hiện tại mà mình muốn nó khác đi. Ví dụ như là I wish we had rented a villa instead of staying in a hotel. And if only we had booked in advance, everywhere else is full. Let's listen again and answer the questions in writing. So that means you have to write the answer
in full sentence. Bây giờ mình sẽ cùng nhau nghe lại các đoạn hội thoại vừa rồi và trả lời các câu hỏi dưới đây bằng cách viết câu trả lời ra các em ha. Unit 4, Lesson 4A, Exercises 8 and 9. 1. If only we were already on holiday. Well, there are only a few weeks to go. Have you checked out the route? Yes. Most of it's along country paths, so we won't have to deal with traffic very often. In fact, there are very few real roads that cross the area. If you wanted to escape from the world, this would be a great place to live because it's really difficult to get to. 2. What are your plans for this summer? My best friend and I have decided to help the National Trust. Really? That sounds more like hard work than a holiday. Well, it depends on what you understand by the word holiday. I love visiting historic buildings, and the National Trust looks after them, and they organise youth discovery holidays for young adults. So, where are you going, and what are you doing? We're going to help do some conservation work at Lindisfarne Castle. It's on a small island just off the northeast coast of England, and the views are spectacular. A castle? If I spent a few nights there, I'd be worried about meeting ghosts wandering around at night. I hope we don't, because you can't get off the island at times because of storms. 3. So what was it like? Disappointing, to be honest. I was expecting a quiet seaside resort, but there were loads of people everywhere. Was there any nightlife? There was too much. The town was full of clubs, bars and restaurants, and the only shops were selling souvenirs. It sounds awful. I'm glad I spoke to you because we were thinking of going there. Well, I wouldn't go if you want to relax. Instead of relaxing, we came back feeling stressed. Alright, so for number 1, what does the woman wish? She wishes they were already on holiday, right? She sounded really excited about that. Number 2, how would the boy feel if he spent a few nights at Lindisfarne Castle? Well, he would be worried about meeting ghosts. And then number 3, what advice would a woman give if somebody wanted a relaxing holiday? This wouldn't be a great place to visit, right? Everything is crowded. The shops only sell souvenirs, like that. Well done, everyone. Now, exercise 10, speaking. Which of the holidays in exercise 2 would you like to go on most and why? Bây giờ chúng ta sẽ sang bài tập số 10. Hãy cùng nhau nhìn vào một cái list các cái kỳ nghỉ dưới đây và các em xem là thảo luận với bạn mình xem là mình muốn đi cái kỳ nghỉ nào nhất và tại sao. Well, here's a suggested answer for you. I would most like to go on an adventure holiday. The thrill of exploring new, challenging environments and engaging in activities like rock climbing and kayaking excites me. Adventure holidays offer unique experiences, personal growth, and the opportunity to connect with nature, making them a perfect fit for my love of excitement and exploration. Như vậy, cái kỳ nghỉ ưa thích đối với cô sẽ là Adventure Holiday, kỳ nghỉ phiêu lưu. Tại vì mình có thể có những trải nghiệm lạ nè. Mình có thể kết nối với lại thiên nhiên, rồi mình cảm thấy là mình có những cái trải nghiệm tốt và những cái sự khám phá tuyệt vời. Alright, if you have some spare time, then let's move on with the writing practice. Let's write a postcard to a friend about fantastic or a terrible holiday. Remember to include the accommodation, the local people, and the activities. In other words, I want you to try to take advantage of the vocabulary that we have learned today. Alright? Bây giờ chúng ta hãy cùng nhau viết cho bạn mình một cái bưu thiếp kể về một cái chuyến đến một cái kỳ nghỉ mát tuyệt vời hoặc là tệ hại.
nhớ là phải sử dụng được những cái từ vựng, những cái thành ngữ, những cái cụm động từ mà hôm nay chúng ta vừa mới học các em ha. Now here's an example for you. Hey Sam, greetings from Bali. This place is absolutely fantastic. We're staying in a cozy beachfront villa with stunning ocean views. The locals are incredibly friendly and welcoming, making us feel right at home. It is just exactly what the doctor ordered. We've been surfing, exploring ancient temples, and enjoying delicious local cuisine. Every day here is an adventure, and I wish you were here to experience it with me. Miss you and can't wait to catch up. Best, Alex. Như vậy các em thấy ở cái bước bưu thiếp này thì mình sử dụng được những cái tính từ để mô tả cái nơi đó. Chẳng hạn như fantastic, stunning. Rồi mình có thể sử dụng được những cái cụm động từ. Chẳng hạn như là enjoy local cuisine, explore temples. Rồi mình có thể sử dụng một cái thành ngữ chẳng hạn như là exactly what the doctor ordered. Và có một cái điểm ngữ pháp của I wish, đó là I wish you were here to experience it with me. How about your postcard? Swap your postcard with your friends and then give each other some comments, alright? Well, this is the end of the lesson. Did you have a well of a time? I bet you did, right? Thank you so much for joining me on this lesson, and I'll see you in the next one. Goodbye.